bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ một móc mới của Ni. Đây là đề xuất bạn đã gửi đến cho Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like, đăng ký kênh của Ni nha. Ni chúc các bạn có một sản phẩm đẹp, chúc bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc và bình an nha. Chiều dài tính từ chân trước này cho tới chân sau này là 7 cm. Tính từ chân này cho tới tay nha, mình tính tới tay là 10,5 cm. Đây là loại len mà đi sử dụng để móc chú chó này. Sợi len này gọi là len mi dài và chiều dài của cái sợi lông này là 3 cm. Khi mà móc chú chó này thì Ni kết hợp cái sợi len này với lại một loại len nữa. Đây là loại len mà Ni dùng để kết hợp móc cùng với cái loại sợi len này. Bạn kết hợp với loại len nào cũng được, nhưng mà Ni thấy là cái loại len mà mình kết hợp thì là nên là 1 mi nha. Loại len mà có size là 1 mi thì Ni đã sử dụng hai loại len này. Hàng thứ nhất đầu tiên mình có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Móc một mũi xích. Mũi móc đơn đầu tiên. Mũi móc đơn thứ hai. Mũi móc đơn thứ ba. Bốn, 5, 6. Đây là móc xong 6 mũi móc đơn. Bây giờ mình kéo, mình rút cái sợi dây ngắn này để cái vòng tròn này khép kín lại cái sợi dây ngắn này. Để kết thúc hàng thứ nhất, móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Mũi đầu tiên đây, mình móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để mũi chược nó nhỏ thì mình kéo căng cái sợi len này thì mũi chược nó sẽ nhỏ. Xong hàng thứ nhất. Mình bóc mình đẩy các sợi lông này của sợi len ra phía sau nha, ra phía đằng sau nha. Hàng thứ hai mình có 6 mũi tăng. Mũi tăng là mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Để bắt đầu hàng thứ hai, móc một mũi xích nhỏ xíu. Để mũi xích nó nhỏ thì mình cũng kéo căng cái sợi len thì mũi xích của mình nó sẽ nhỏ. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi tăng. Nên sử dụng cái sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi tăng. Mũi tăng là mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân, nên đã có một mũi móc đơn này nè. Bây giờ mũi móc đơn thứ hai cũng cùng chân với mũi móc đơn trước. Mình đã có một mũi tăng. Bây giờ mình tiếp tục mình lặp lại thêm 5 lần nữa. Mình vừa móc mình vừa đẩy các sợi lông này, đẩy mấy cái sợi lông này ra phía sau nha.
Mình đẩy nó ra phía sau nè. Mình đẩy hết nó ra phía đằng sau này nha. Mũi tăng thứ hai nè. Mũi tăng thứ ba. Bốn. Năm. Sáu. Ni đã móc xong 6 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ hai, mình móc một mũi chượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Mũi đầu tiên nè. Mình kéo căng cái sợi len thì mũi chượt của mình nó sẽ nhỏ nha. Xong hàng số 2. Mình đẩy các sợi lông ra phía mặt sau nha. Mình đẩy hết ra phía sau. Hàng số 3 mình có 11 mũi đơn và một mũi tăng. Để bắt đầu hàng số 3 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Để bắt đầu mỗi hàng thì mình đều móc lên một mũi xích nha. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chượt. Đúng cái mũi mà mình móc mũi chượt nè. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh cũng là một mũi đơn, mình có 11 mũi đơn. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ni đã móc xong 11 mũi đơn và cái mũi cuối cùng này là một mũi tăng. Để kết thúc hàng số 3 mình móc một mũi xích nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Kết thúc mỗi hàng mình đều móc một mũi xích nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng nha. Xong hàng số 3. Mình đẩy hết sợi lông ra phía mặt sau này nha. Hàng thứ tư mình có một mũi tăng và 12 mũi móc đơn. Để bắt đầu hàng thứ tư mình cũng móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng thứ tư là một mũi tăng.
Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà vừa nãy mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi tăng. Ni đã có một mũi tăng và các mũi còn lại là mũi đơn, mình có 12 mũi đơn. Ba, 4, 5, 12. Ni đã móc xong một mũi tăng và 12 mũi đơn. Để kết thúc hàng thứ tư, mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 5, mình có 13 mũi đơn và một mũi tăng. Để bắt đầu hàng số 5, mình cũng móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 5, đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn. Và chân bên cạnh cũng là một mũi đơn. Mình có 13 mũi đơn liên tiếp. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3. Ni đã móc xong 13 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ 5, mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 6 mình có một tăng và 14 mũi đơn. Để bắt đầu hàng số 6, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi tăng. Và tiếp theo là mình có 14 mũi đơn. Sáu, 14. Ni đã móc xong một mũi tăng và 14 mũi đơn. Để kết thúc hàng số 6, mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 7, mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn. Mũi bên cạnh. Mũi bên cạnh, mũi đơn thứ hai. 3,
4, 5. Ni đã móc xong 5 mũi móc đơn và tiếp theo là mình có 6 mũi tăng liên tiếp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Và tiếp theo là mình có 5 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Để kết thúc hàng số 7, cũng móc một mũi chượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Kết thúc mỗi hàng mình đều móc một mũi chượt nha. Để bắt đầu hàng số 8, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chượt. Móc một mũi đơn. Mình có 6 mũi đơn liên tiếp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni đã có 6 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi tăng. Mũi bên cạnh là một mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi đơn tiếp theo. Thì cái mũi đơn tiếp theo này Ni sẽ đánh dấu một sợi len. Mình nhớ cái chỗ mà mình đánh dấu cái sợi len này nè, thì lát nữa mình sẽ gắn con mắt vào. Mũi tiếp theo là một mũi đơn và mình đánh dấu một sợi len vào. Tiếp theo là mình có một mũi tăng. Tiếp theo là có 2 mũi đơn. 1, 2, một mũi tăng. Tiếp theo là mình có một mũi đơn, mà mũi đơn này mình cũng đánh dấu sợi len vào. Để lát nữa mình sẽ gắn con mắt vào nha. Mình sẽ gắn con mắt vào nè. Tiếp theo là mình có một đơn, một tăng, và 6 mũi móc đơn. 1,
1 2 3 4 5 6. Để kết thúc hàng số 8, Ly cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Kết thúc mỗi hàng mình đều móc một mũi chược nha. Hàng số 9, hàng số 9, hàng số 10, mỗi hàng có 26 mũi móc đơn. Để bắt đầu hàng số 9, mình cũng móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn, và các mũi còn lại đều là mũi đơn. Hàng 10 cũng lặp lại tương tự nha. Kết thúc mỗi hàng mình đều móc một mũi chược nha. Hàng số 11, để bắt đầu hàng số 11 thì mình cũng móc lên một mũi xích. Bắt đầu mỗi hàng thì mình móc một mũi xích, và kết thúc mỗi hàng là mình móc một mũi chược nha. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn, và mũi bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3 4. Đây đã có 4 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một cụm, một đơn, một tăng, một đơn, lặp lại 6 lần. Một mũi đơn nè, một mũi tăng nè, và một mũi đơn. Mình có cái cụm nè, một mũi đơn nè, một mũi tăng và một mũi đơn. Cái cụm một đơn này, một tăng, một đơn này được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Bây giờ Ni lặp lại lần thứ hai nha. Một mũi đơn nè, một mũi tăng nè, một mũi đơn nè. Xong lần thứ hai, lần thứ ba, một mũi đơn, một tăng, một đơn. Xong lần thứ ba, lần thứ tư, một đơn, một tăng, một đơn. Xong lần thứ tư, lần thứ năm, một đơn, một tăng, một đơn. Xong lần thứ năm, lần thứ sáu, một đơn, một tăng, một đơn. Xong lần thứ sáu, Ni đã lặp đi lặp lại cụm một đơn, một tăng, một đơn, lặp lại 6 lần. Và tiếp theo mình có 4 mũi đơn. 1 2 3 4. Kết thúc hàng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 12 đến 15 mỗi hàng có 32 mũi móc đơn. Để bắt đầu hàng số 12 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu.
Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt, móc một mũi đơn và các chân bên cạnh cũng là một mũi đơn. Các bạn lặp lại đến hàng số 15 nha. Cái mặt này nè mình không sử dụng đâu nha, tại vì cái sợi lông này nè nó nằm ở mặt trái này, nó nằm ở sau này nè, mình sẽ sử dụng cái mặt trái này nha. Mình sử dụng cái lưỡi cứng này để trải nha. Mình sẽ sử dụng cái mặt này nha. Mình sẽ đưa cái mặt này ra ngoài này. Bây giờ mình gắn hai con mắt vào hai cái sợi, hai cái chỗ mà mình đánh dấu á, hai cái sợi chỉ mà vừa nãy mình đánh dấu nè. Cái mũi này, cái mũi mình sẽ canh ở giữa con mắt này nha. Mình canh ở giữa mắt này, hàng số 2 này, hàng số 1 này, hàng số 2 này, giữa hàng số 2 và số 3 mình canh ở giữa con mắt này, giữa hàng số 2 và số 3. Ở giữa nha, ở giữa hàng số 2 và số 3, ở giữa hai con mắt này nha. Bây giờ mình tiếp tục mình móc hàng số 16 nha. Để bắt đầu hàng thì mình cũng móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn, mũi bên cạnh cũng là mũi móc đơn thứ hai, 3, 4. Đây đã có 4 mũi móc đơn rồi. Và tiếp theo là mình có một cụm, một đơn, một giảm, một đơn lặp lại 6 lần. Một mũi đơn nè, một mũi giảm nè, mũi giảm là mình móc 2 mũi chụm lại còn một. Khi mình móc mũi giảm á, mình kéo căng cái sợi len á thì cái mũi giảm của mình nó sẽ nhỏ nha.
một mũi giảm. Và tiếp theo là mình có một mũi đơn. Mình có một cụm này, một mũi đơn này, một mũi giảm này, một mũi đơn này. Cái cụm này được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Bây giờ là lần thứ hai này. Một đơn, một giảm, một đơn. Xong lần thứ hai. Lần thứ ba, một đơn, một giảm, một đơn. Xong lần thứ ba. Lần thứ tư, một đơn, một giảm, một đơn. Xong lần thứ tư. Lần thứ năm, một đơn, một giảm, một đơn. Xong lần thứ năm. Lần thứ sáu, một đơn, một giảm, một đơn. Xong lần thứ sáu. Ni đã móc cụm một đơn, một giảm và một đơn được lặp lại 6 lần. Tiếp theo mình có 4 mũi đơn. 1, 2, 3, 4. Để kết thúc hàng cũng móc một mũi chượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để cái đầu có thể quay được. Mình cần có 2 cái nút. Cái nút này thì tôi sử dụng là nút 1,5 cm, một đoạn dây kẽm dài 20 cm. Mình sẽ gắn cái nút này ở giữa hàng số 13 và 14. Mình sẽ gắn cái nút này ở giữa hàng số 13 và 14. Bây giờ mình lộn ngược cái mắt này ra nha. Sử dụng cái lược cứng này để chải nha. Mình xỏ ngay cái chỗ mà đánh dấu này nha.
cái nút nè, mình để sát cái mặt len nha, mình không có nhồi bông cộm vô nút nha. Cái hạt nút này mình để sát vô mặt len, mình không để cái bông nó cộm vô ở giữa đây nha. Bây giờ mình tiếp tục mình móc hàng số 17. Từ hàng số 17 trở đi là bắt đầu từ hàng số 17 là mình móc theo hướng này nha. Mình cầm sản phẩm như vậy nè và mình móc theo hướng này. Hàng số 17 nè, để bắt đầu hàng số 17 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Hàng số 17 mình có 12 mũi đơn và một mũi giảm và 12 đơn. Mũi đầu tiên của hàng số 17 mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt nè. Móc một mũi đơn, bạn cầm như mặt như này nha, móc theo hướng này nha. Một mũi đơn nè, và mũi bên cạnh cũng là một mũi đơn. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Đây đã móc xong 12 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi giảm. Và tiếp theo mình có 12 mũi đơn. Ni đã móc xong 12 mũi đơn. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Nhớ là từ hàng này trở đi là mình móc theo hướng này nha. Mình cầm sản phẩm như vậy mình móc nha. Và khi mình móc mình đẩy hết các sợi lông về phía sau nha. Mình vẫn đẩy các sợi lông này của cái sợi len này về phía sau. Hàng số 18. Để bắt đầu hàng số 18 móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh. Mũi đơn thứ hai. Ba. Ni đã có 3 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi giảm. Khi móc mũi giảm thì mình kéo căng sợi len để mũi giảm của mình nó nhỏ nha. Mình có 3 đơn và một giảm lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Một nè. 2 nè.
3 mũi đơn và 1 mũi giảm. Xong 2 lần, giờ qua lần thứ 3. 1 mũi đơn nè. 2 mũi đơn. 3 mũi đơn. 1 mũi giảm. Xong lần thứ 3. Lần thứ 4. 1 mũi đơn. 2 mũi đơn. 3 mũi đơn. 1 mũi giảm. Xong lần thứ 4. Lần thứ 5. 1 mũi đơn. 2 mũi đơn. 3 và 1 mũi giảm. Kết thúc hàng cũng mắc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng 69 để bắt đầu hàng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn. Mũi bên cạnh. Mũi đơn thứ hai mình đã có 2 mũi đơn. Và tiếp theo là mình có một mũi giảm. Hai mũi đơn và một mũi giảm này được lặp lại 5 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Ni đã móc xong cụm 2 đơn 1 giảm lặp lại 5 lần. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Tiếp tục mình móc hàng số 20. Để bắt đầu hàng số 20 mình lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn. Và mũi bên cạnh là một mũi giảm. Mình có một đơn và một giảm lặp lại 5 lần. Mình đã có 1 lần rồi và mình sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng. Mình trải, mình kéo hết mấy cái sợi lông của cái len này, nó vẫn còn vướng ở phía trong á. Phía bên kia mình kéo cho nó ra hết ngoài nha.
Cái tay này thì Ni sử dụng cái sợi len cotton nha. Sợi len này có kích thước là 2 mi và Ni cũng sử dụng đầu kim là 2.0 nha. Đầu tiên mình có một vòng tròn ma thuật 4 mũi móc đơn. Lên một mũi xích, mũi móc đơn thứ nhất, 2, 3, 4. Ni đã móc xong 4 mũi móc đơn. Mình rút cái sợi dây ngắn nè để khép kín vòng tròn. Để kết thúc hàng thứ nhất, móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Xong hàng thứ nhất, mình lộn cái này ra để móc cho nó dễ. Hàng thứ hai mình có một cụm một đơn một tăng lặp lại 2 lần. Để bắt đầu hàng thứ hai, móc một mũi xích. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Mình sử dụng sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn, mũi bên cạnh, một mũi tăng, và lặp lại thêm một lần nữa, một mũi đơn, một mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ hai, mình móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Mình kéo cái sợi len nó căng á thì cái mũi trượt của mình nó sẽ nhỏ nha. Xong hàng thứ hai, hàng thứ ba mình có một cụm 2 đơn một tăng lặp lại 2 lần. Để bắt đầu hàng thứ ba, móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn, mũi bên cạnh, mũi đơn thứ hai, và tiếp theo là một mũi tăng. Mình đã có 2 đơn và một tăng, và tiếp tục lặp lại thêm một lần thứ hai. 1, 2 mũi đơn và một mũi tăng. Xong lần thứ hai. Để kết thúc hàng thứ ba, móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng thứ tư mình có 3 đơn và một tăng lặp lại 2 lần. Để bắt đầu hàng thứ tư, móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình vừa mới móc mũi trượt. Móc một mũi đơn, mũi bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3. Mình đã có 3 mũi đơn và tiếp theo là một mũi tăng. Và lặp lại thêm một lần nữa. 1, 2, 3 mũi đơn và một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ tư, cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Mình cắt một sợi len dài để mình khâu vào cái đầu nha. Tai mình cứ cắn nó ở trên đỉnh đầu nè, mình may nó ở trên đỉnh đầu nha. Mình canh cái tai nó ở trên đỉnh đầu ngay con mắt nè.
À, gì hả? Giữa hàng 4 và hàng 5.
Mình tỉa bớt mấy cái sợi lông ở chỗ cái miệng này để cho cái miệng nó lộ rõ ra.